Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một món ăn, đó là món miếng măng gà nha các bạn. Thì đây, cái này là măng khô nè. Măng khô này các bạn ra ngoài chợ các bạn mua, các bạn hỏi mấy cái hàng khô á là người ta bán cho các bạn ha. Thì bây giờ mình sẽ ngâm măng khô nha. Mà các bạn tốt nhất là các bạn nên ngâm qua đêm. Rồi mình ngâm măng khô xong, bây giờ mình tới lượt mình ngâm nấm hương nha các bạn. Nấm đông cô đó, nấm hương là nấm đông cô khô đó. Mấy cái nguyên liệu này thì các bạn rất là dễ kiếm ở ngoài chợ, các bạn ra các bạn hỏi là có. Rồi giờ mình cắt gừng để luộc gà nha các bạn. Rồi bắt cái nồi nước lên ha. Rồi mình cho chút xíu đậu hành vô ha, gừng, rồi một ít rượu trắng nha các bạn. Các bạn thả con gà vô các bạn luộc luôn nha, luộc từ lúc nước nguội. Tại vì mục đích của mình là mình ăn cái nước các bạn. Các bạn luộc, cách luộc gà cũng dễ thôi, các bạn cho hết tất cả nguyên liệu vô, cho một xíu muối với lại hạt nêm gà cho con gà nó đỡ nhạt nha các bạn, với lại mấy cái hạt tiêu, rồi rễ ngò nữa nha. Rồi khi mà nước sôi lên các bạn hớt bọt, xong rồi các bạn đậy nắp lại, rồi các bạn nhắc cái nồi gà ra khỏi bếp nha. Rồi các bạn để con gà ở trong cái nồi nước nóng nó thêm 20 phút nữa là con gà nó tự nó chín nha, các bạn không cần để nó trên bếp đâu. Rồi con gà mình chín rồi đó các bạn. Rồi giờ mình vớt hết mấy cái gia vị nãy mình bỏ vô ha. Ba cái gừng với hành với lại gốc ngò á. Các bạn nhớ giữ lại mấy cái gốc ngò nha các bạn. Các bạn đừng có cắt gốc ngò các bạn dục nha, uổng lắm, gốc ngò nó thơm ơi là thơm luôn á. Rồi giờ măng mình ngâm nó nở rồi thì bây giờ mình xé, tùy các bạn thôi. Các bạn thích ăn miếng to các bạn để như vậy, còn không thì các bạn thích ăn nó nhuyễn hơn thì các bạn xé nó ra nha. Xé măng xong rồi bây giờ mình xé gà ha. Các bạn coi nè, bạn coi con gà nè đó, bạn thấy chưa, cực kỳ là mướt luôn nha các bạn, nó không hề khô đâu. Bạn thấy không, óng ánh đó nè. Để mình xé ra thử các bạn coi đó, gà nó vừa dai nha các bạn, nó không bị bở nha. Đó các bạn thấy cái ức gà không, cái ức gà mà nó óng ánh vậy luôn á. Ức gà mà nó không khô thì lấy cái gì mà nó khô các bạn, làm gì còn cái miếng nào mà nó khô ở đâu. Theo các bạn thì cái phần gì ngon nhất, theo mình là cái thân gà là ngon nhất nha các bạn. Ở trên lưng con gà các bạn đó, nó có hai cái hốc á, một cái hốc bên trái, hốc bên phải đó. Đây này các bạn thấy không đó, cái cục này là cái cục thân gà nha các bạn, chút xíu mà nó ngon lắm luôn đó các bạn, ngon ơi là ngon luôn. Chú cha con gà mướt ơi là mướt luôn các bạn. Rồi bây giờ cái nồi nước mình thả mấy cái lòng gà vô ha, mấy cái lòng gà sống á mình thả vô. Mấy cái lòng gà mình cũng sơ chế sạch sẽ với rượu với muối rồi các bạn. Xong rồi mình thả ngược lại vô nồi nước mình nấu ha. Rồi bây giờ mình cắt hành tím nha, cắt hành tím để xào cái măng đó các bạn. xào cái măng cho nó thơm, với lại cho nó bớt cái mùi hăng hăng của măng á.
Rồi các bạn lấy một cái kéo, các bạn cắt cái chân nấm ra nha các bạn. Khi mà nấm nở rồi các bạn lấy kéo các bạn cắt. Đó. Tại vì cái chân nấm mình nó chạy dai cứng cứng á, nên cắt bỏ đi. Rồi các bạn nước nó sôi thì các bạn cứ hớt bọt ha. Với lại bạn nào mà thấy ván dầu, ván mỡ gà đó các bạn không ăn thì các bạn cứ hớt ra. Rồi cái mình xào măng đâu đó thơm hết rồi, cái mình cho ngược vô lại trong nồi nước nha các bạn. Đó. Nấu thứ lục sôi luôn nha các bạn, tất cả cái bọt rồi mấy cái mỡ rồi các bạn, mấy cái dầu ở trong cái lúc mình xào á nó nổi lên hết rồi. Các bạn cứ việc vớt ra là tự động cái nồi nước của mình nó trong thôi. Rồi các bạn nêm ở đây mấy cục đường phèn ha. Rồi dần vô xíu muối nữa. Và gia giảm lại cái độ mặn nhạt với lại nước mắm nha. Rồi giờ mình ngâm miếng xong rồi lát mình luộc miếng các bạn. Các bạn ngâm cỡ 5-10 phút là miếng nó mềm mà các bạn luộc được thôi. Các bạn luộc miếng tùy nha các bạn thích ăn dai thì các bạn luộc nó hơi sượng sượng một xíu, còn không thì các bạn luộc cho nó mềm luôn cũng được, tại vì cái nước dùng mình lát hồi nó cũng nóng các bạn. Rồi mình cho mấy miếng gà lên. Rồi cái mề gà rồi các bạn, ôi chu cha, cái này nó giòn ơi là giòn luôn. Rồi cho mấy miếng măng lên, cho nấm lên, bạn cho hành ngò lên các bạn cho thêm rau răm nữa nha, tại vì mình kiếm rau răm không có các bạn, nguyên cái chợ mà không có rau răm luôn, mắc cười ghê luôn á. Nên thôi các bạn coi đỡ nha, thông cảm mình nha. Rồi vậy là cái tô miếng măng gà của mình đã hoàn tất rồi đó các bạn. Đó, các bạn coi nè, nước rất là trong luôn nha. Gà thì khỏi nói rồi, gà nãy giờ mình quay cho các bạn coi rồi, mướt ơi là mướt luôn. Miếng nè, thôi cha, xin phép các bạn nha. Đó bạn thấy nước không, trong ơi luôn, trong gì đâu luôn á. Rồi cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi cái video clip này của mình nha. Nếu các bạn thấy hay và ý nghĩa thì hãy cho mình một like, một share và một comment ở phía bên dưới để kênh của mình có cơ hội được phát triển nha các bạn. Cảm ơn các bạn nhiều nha. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở các video lần sau nha.